Wayo. Chủ nhân tên gọi ngưng đột ngột sau khi nghe giọng nói quen thuộc gọi tên cô rõ ràng lần nữa trong bầu không khí yên tĩnh đầy tang thương từ sự mất mát lớn. Wayo chắc chắn tiếng gọi đó là của công chúa Catherine, dù người ra đi trước mắt cô không thể nói. Ta ở đây. Blue. Ta vẫn an toàn. Catherine cúi người ngay lập tức mà không để ý đến thân phận công chúa, trước khi được Wayo ôm chặt bất ngờ, giữa vệ sĩ Madeleine và cảnh sát Thái Lan. Catherine lắc đầu ngăn cản khi Antoine muốn kéo Wayo ra vì không phù hợp. Tôi mừng lắm khi thấy Blue còn sống. Ta cũng mừng khi thấy Wayo an toàn. Chuyện gì xảy ra vậy? Tại sao công chúa Grace bắt không phải Blue? Helena hy sinh để bảo vệ ta. Ta vẫn an toàn. Catherine cúi người ngay lập tức mà không để ý đến thân phận công chúa, trước khi được Wayo ôm chặt bất ngờ, giữa vệ sĩ Madeleine và cảnh sát Thái Lan. Catherine lắc đầu ngăn cản khi Antoine muốn kéo Wayo ra vì không phù hợp. Tôi mừng lắm khi thấy Blue còn sống. Ta cũng mừng khi thấy Wayo an toàn. Chuyện gì xảy ra vậy? Tại sao công chúa Grace bắt không phải Blue? Helena hy sinh để bảo vệ ta. Catherine nhìn thân người quyết định đổi ý giúp cô vào phút cuối. Với sự giúp đỡ của Helena, Catherine thoát chết. Nếu không người nằm đây chắc chắn là cô. Nhưng cô cũng thấy đau lòng khi Helena phải chịu số phận và rời bỏ thế gian này. Helena chỉ mong có cuộc sống mới tốt hơn và được tha thứ, vì thực ra người đóng giả công chúa cũng là nạn nhân của Grace, không khác gì Catherine. Yên tâm, hãy yên nghỉ. Ta sẽ giữ lời hứa. Catherine nhẹ nhàng nhắm mắt Helena, nhấn mạnh lời hứa đã đồng ý để đổi cuộc sống. Grace không ngờ kế hoạch của mình lại tự phản bội lại. Lom, em ổn chứ? Chỉ cần Blue an toàn, Lom không sao. Wayo muốn trả lời hai chị gái vừa đến hiện trường nhưng chưa kịp nói hết thì cô ngất đi vì mất máu nhiều từ vết đạn. Cô cảm thấy nhẹ nhõm khi đã bảo vệ được người quan trọng như lời hứa. Chỉ cần Blue vẫn an toàn và sống là đủ. Tôi không muốn dính dáng đến chuyện này nữa. Chúng ta hứa sẽ xin cha tha thứ nếu Helena giúp. Mình tôi thì làm gì được, người của Grace canh quanh nhà, tôi không thể đưa công chúa trốn. Nếu không đưa tôi trốn, chỉ cần mở đường. Đây là tình thế đàm phán mà Catherine dùng sự khéo léo để thuyết phục một trong nhóm phản loạn đổi ý, dù cách này không thành công với Henry, Samuel hay Grace, nhưng với Helena mà Catherine có cơ hội trò chuyện, cô nghĩ có cơ hội sống sót. Tôi phải làm gì? Dùng những gì? Grace bắt đầu. Ta muốn Helena hoán đổi với ta. Công chúa Blue. Ta phải trốn để ngăn Wayo rơi vào bẫy của Grace, và hứa có người đến cứu Helena, bắt Grace và phản loạn khác về Madeleine chịu tội. Sau khi đạt thỏa thuận, việc hoán đổi diễn ra giữa công chúa thật và giả. Catherine giả làm Helena, để người giống mình đóng vai công chúa thật trong nhà chờ cứu. Catherine trốn thoát khỏi nhà khi mọi người chuẩn bị đối phó với Wayo theo lệnh Grace. Rồi vào rừng sâu mà không biết đường. Cô biết chỉ cần trốn khỏi căn cứ phản loạn để gặp cảnh sát hoặc đồng đội của Watic, báo tin kế hoạch của Grace và cứu người quan trọng. Nhưng cuối cùng Catherine không gặp ai trong rừng rộng lớn cho đến khi nghe tiếng súng và đụng độ. Cô đi theo hướng tiếng động và gặp Watic dẫn cảnh sát Thái vào kiểm tra và giúp an toàn. Xin lỗi. Chị hai, cha, chị đã tỉnh. Catherine tỉnh lại từ cơn ác mộng về nhiều chuyện thật xảy ra, bị truy sát, sợ mất ai đó, và hy sinh của Helena. Cô giật mình tỉnh dậy giữa đêm, mồ hôi lạnh trên trán vì ác mộng. Con gái sao rồi? Cha. Vua Arthur ôm chặt con gái ngay khi thấy cô, nhẹ nhõm khi Catherine an toàn và trở về trong vòng tay cha. Nhờ sự giúp đỡ của cảnh sát Thái và người không thể thiếu lời khen thưởng, cảnh sát Wayo. Chị hai an toàn rồi. Care. Phản loạn bị tiêu diệt, mọi chuyện xấu đã kết thúc. Con xin lỗi vì làm cha lo lắng và mọi người Madeleine vất vả. Con gái ta quan trọng hơn tất cả. Chính ta phải xin lỗi vì đã đưa con gái vào vụ này. Không phải lỗi của cha. Vì ta tin tưởng Grace, ai cũng không ngờ điều này. Dù không xảy ra sự kiện xấu ở Thái Lan, Catherine tin rằng Grace sẽ thực hiện kế hoạch xấu ở nơi khác nếu không chọn đây. Và nếu không gặp Wayo và được giúp đỡ, cô đã dễ dàng bị ám sát. Wayo thế nào?
Ca phẫu thuật lấy đạn ra thành công, nhưng Wayo chưa tỉnh. Khi nào tỉnh sẽ báo cáo thêm. Đôi mắt xinh đẹp của Catherine hiện rõ lo lắng về tình trạng của Wayo. Cô biết Wayo bị bắn và phải phẫu thuật. Wayo bất tỉnh khi thấy Catherine còn sống. Catherine ra lệnh đưa cô đi cấp cứu ngay lập tức. Giờ con gái nghỉ ngơi đi, chuyện khác để sau. Vâng, thưa cha. Công chúa kế vị Madeleine nghe lệnh cha và cúi chào. Vua Arthur và Carel rời đến phòng khách bệnh viện, nơi chuẩn bị trang trọng. Isabel là người hầu cận chăm sóc Catherine. Isabel. Công chúa Blue muốn gì? Ta muốn đến một nơi. Giờ khuya rồi, ta nghĩ nên mai đi. Catherine lắc đầu kiên quyết, thể hiện ý định mạnh mẽ. Dù làm người hầu khó xử, cô cần giải tỏa lo lắng để an tâm ngủ đêm nay. Ngài Watit. Công chúa Blue, đến đây làm gì giờ này? Ta muốn thăm Wayo. Đôi mắt Catherine bộc lộ cảm xúc chân thật dù Isabel đẩy xe lăn và chai dịch chưa hạ nhiều, và trước Watit, cha của Wayo, người canh con trong phòng bệnh. Lom chưa tỉnh thuốc mê, bác sĩ nói có lẽ sáng mai tỉnh. Công chúa Blue nên thăm lúc đó. Ta sợ sáng mai hoặc sau này không có thời gian. Vì còn nhiều việc sau vụ việc phản loạn kết thúc. Catherine sống cuộc sống thường dân nhưng sẽ trở lại trách nhiệm công chúa Madeleine khi chuyện này kết thúc tốt đẹp. Cô không còn lý do để không quan tâm đến trách nhiệm mang trên mình từ khi còn nhỏ. Vậy thì cứ theo ý ngài. Ta muốn ở riêng với Wayo một lát. Watit, Isabel. Catherine nhìn người lớn cùng rời phòng để cô có thời gian riêng với Wayo như yêu cầu. Trong phòng bệnh yên tĩnh, chỉ có tiếng thở đều đặn của người bị thương nặng và kiệt sức do cô gây ra. Wayo bị thương và mạo hiểm tính mạng để bảo vệ người yêu, tình yêu mà Catherine nhận ra quý giá và vĩ đại đến nhường nào. Cô vui mừng khi nhận được tình yêu từ người mà cô chắc chắn rằng họ cũng cảm nhận như vậy. Giống như điều duy nhất Grace không bao giờ nói dối hay phản bội, chính là cô yêu Wayo. Wayo, ta cảm ơn vì giữ lời hứa bảo vệ và an toàn. Cảm ơn vì bạn không hy sinh mạng sống của mình vì ta và vẫn còn thở ở đây. Catherine nằm tay người vẫn đang mê man bởi thuốc mê, giữ chặt trong sự gần gũi và ấm áp. Dù thời gian trôi lâu thế nào, sự mãn nguyện vẫn chưa được đáp ứng. Công chúa cao quý đành dứt lời khi đến lúc. Không phải là lời từ biệt cho đến khi gặp lại, mà là lời muốn nói một lần dù không đủ dũng cảm nói lúc bạn tỉnh táo. Ta yêu cô. Lom, tỉnh rồi à? Đoán ngay mà, mọi người đều ở đây. Wayo nở nụ cười yếu ớt, giọng khàn, khi lại tỉnh giữa bệnh viện thấy gia đình thăm đông đủ. Họ vui mừng khi thấy cô an toàn và bầu không khí sôi động càng thêm rộn ràng. Có cả chị Jin, chị Rose, chị Nam, Lagda và cuối cùng là Phai. Cô nhìn quanh phòng bệnh lần nữa, thở dài mệt mỏi khi không thấy người mình tìm. Dù hiểu lý do công chúa Catherine không ở đây, cô vẫn không thể ngừng hy vọng điều gần như không thể. Thở dài gì vậy, chị Lom? Không có gì. Không phải đâu, chị Lom muốn gặp cô Blue đúng không? Blue đã đến thăm chị chưa? Phai không thấy Blue đến. Có ai thấy công chúa đến không? Mọi người đều trả lời giống nhau rằng không ai thấy công chúa Catherine đến thăm Wayo. Wayo phải điều chỉnh kỳ vọng của mình để không nảy sinh cảm xúc buồn bã vô lý với người cao quý mà cô không dám yêu cầu. Như đã nói, yêu và bảo vệ Blue mà không đòi hỏi gì đáp lại. Giờ cô phải thực hiện lời hứa đó. Lom tỉnh rồi sao? Cha, Blue thế nào, an toàn chứ? Công chúa Catherine an toàn. Sáng nay, công chúa cùng vua Arthur và hoàng tử Carel rời bệnh viện về nơi lưu trú tạm thời. Cảm giác đầu tiên khi biết người yêu an toàn, Wayo nhẹ nhõm và yên lòng. Công chúa được bác sĩ cho phép rời bệnh viện về nghỉ tại cung điện chuẩn bị sẵn. Không giống Wayo, bác sĩ nói cô cần ở lại bệnh viện vài ngày nữa và phải tập vật lý trị liệu sau khi vết thương lành. Vì vậy, cô không thể đi gặp Blue và phải theo dõi tin tức qua mạng xã hội hoặc nghe từ người khác. Dù chưa gặp, cô vẫn tưởng tượng tình hình thay đổi thế nào. Giờ công chúa Blue không còn là người dễ tiếp cận nữa. Catherine đã trở lại ngai vàng và vị trí thứ nhất của Madeleine, được bao quanh bởi cận vệ và an ninh. Một người thường như Wayo dù có công lao nhưng nếu không được phép thì không thể gặp. Có cách nào để Lom gặp lại Blue không?
Trước khi rời Thái Lan, vua Arthur và hoàng tử Karel muốn gặp Lom để cảm ơn việc bảo vệ công chúa Catherine. Chỉ hai người thôi sao? Theo cha biết, công chúa không nhắc đến Lom. Chúng tôi cảm ơn mọi người đã tiếp đón chúng tôi nồng nhiệt. Dù lần đầu tiên đến Thái Lan gặp biến cố không mong đợi, nhưng tất cả là do người của Madeleine gây hại cho Thái Lan. Chúng tôi cảm ơn vì sự giúp đỡ từ mọi phía và cảm kích trước sự hiếu khách của Thái Lan dành cho chúng tôi. Catherine nói với giọng trang trọng tại tiệc chào đón và thay lời xin lỗi từ chính phủ Thái Lan vì để xảy ra biến cố. Đây cũng là dịp để Thái Lan đón tiếp vua Arthur và Karel một cách trang trọng, thắt chặt quan hệ giữa hai nước trước khi họ trở về Madeleine vào ngày mai. Hôm nay, công chúa Catherine thật mặc váy dạ hội lộng lẫy, đeo vòng cổ và vương miện hoàng gia Delena, thu hút mọi ánh nhìn mê mẩn. Nhưng giữa đám đông, Catherine lại cảm thấy trống rỗng và cô đơn. Dù có đội ngũ bảo vệ của Thái Lan và vệ sĩ tài giỏi của Madeleine, không ai mang lại sự an tâm như có người nào đó bên cạnh. Chị hai, tiệc không vui sao? Sao Karel nghĩ chị cảm thấy thế? Vì chị có vẻ lo lắng, từ khi xuất viện chị chưa từng cười. Karel hỏi chị với sự quan tâm, vì bình thường chị là người vui vẻ. Nhưng sau vụ xấu, dù mọi chuyện đã kết thúc tốt đẹp và phản loạn bị tiêu diệt, Karel vẫn thấy chị lo lắng như không hạnh phúc. Có lẽ vì chị gặp chuyện nặng và mất mát nhiều. Nếu vì chuyện này, chị yên tâm. Từ nay em hứa không để chuyện xấu xảy ra nữa. Em sẽ bảo vệ chị và giúp đỡ công việc ở Madeleine. Cảm ơn Karel. Thời gian trôi nhanh, ngày mai ta sẽ về Madeleine. Đúng thế, đến lúc về rồi. Catherine nói giọng buồn khi nghĩ về lịch trình về Madeleine vào ngày mai. Từ khi xuất viện, cô chưa có thời gian làm việc riêng. Không có cơ hội đi thăm người mà cô chỉ biết tin tức từ Watic. Không phải, em nói về ngày mai khi em có cơ hội cảm ơn Wayo cứu chị lúc đến Thái Lan. Mọi thứ quá bận rộn, em chưa gặp hay nói chuyện với cảnh sát đó. Trong thư chị viết rất nhiều về Wayo, em muốn cảm ơn trực tiếp. Không biết ngày mai khi cô, cha và Karel đến bệnh viện thăm Wayo trước khi về Madeleine, Wayo sẽ nhìn cô thế nào hay nghĩ gì? Cô có thể trở thành công chúa vô cảm khi hết lợi ích. Nhưng muốn Wayo biết dù không gặp thời gian qua, không ngày nào cô không nghĩ đến người đó. Rose, nhìn cô Blue kìa, thật lộng lẫy và quý phái, khác xa với người chúng ta gặp. Giờ phải gọi là công chúa Blue, Lagda. Không còn quen gọi Blue như trước. Đúng vậy. Tin tức nói hoàng gia Delena sẽ về Madeleine. Lạ nhỉ? Dinh bảo Lom và công chúa có cảm tình tốt, sao mấy ngày qua không thấy công chúa đến thăm Lom? Lagda cũng hỏi Nam, nhưng Nam không biết chi tiết. Lom thật buồn, bị thương rồi còn đau lòng. Tifafa bình luận với Cholada, đầy cảm thông với Wayo sau khi đã mạo hiểm tính mạng để bảo vệ công chúa Catherine. Nhưng mấy ngày nay, Wayo dường như mất tinh thần, người luôn vui vẻ giờ ít nói hơn cả Apo. Mọi người trong nhà đại vệ Watinavin không quen với Wayo trong tình trạng này. Nếu Blue thực sự là tình yêu của Lom, liệu có cách nào để Lom đạt được điều mình muốn? Tôi nghĩ chỉ có thể gửi lời động viên từ xa, vì người Lom yêu quá xa tầm với. Wayo nghe lén cuộc trò chuyện của hai chị dâu vô tình nghe được. Họ nghĩ cô đã ngủ say. Nhưng những gì họ nói là đúng, Blue xa vời quá. Wayo. Blue. Cuối cùng, Wayo cũng được thấy gương mặt nàng công chúa Catherine mà cô mong nhớ suốt những ngày nằm viện. Cô mới nhận tin tốt rằng ngày mai bác sĩ sẽ cho phép về nhà. Và tin tốt khác khiến cô không ngờ đến, công chúa Catherine đến thăm cô hôm nay. Cô thế nào? Tôi ổn, đã khỏi hẳn. Wayo trả lời với giọng đầy năng lượng, như người vừa tìm lại sự sống. Nếu đây là giấc mơ thì đó là giấc mơ đẹp nhất cuộc đời mà cô không muốn tỉnh dậy, muốn giữ lại mãi mãi khoảng thời gian có Blue bên cạnh. Xin lỗi vì đến thăm muộn. Chỉ cần cô đến là đủ rồi, muộn sớm không quan trọng. Wayo. Chỉ cần cảm ơn vì đã ở đây. Tôi rất sợ vì nghĩ sẽ không gặp lại cô. Catherine nhìn Wayo nắm tay cô tìm kiếm khoảng thời gian chúng ta, nhưng vẫn luôn dịu dàng với cô. Vì giờ cả hai có khoảng thời gian riêng ngắn ngủi trước khi người khác vào phòng, Catherine cho phép Wayo gần gũi như ý muốn, nắm chặt tay đáp lại. Ta sẽ về Madeleine hôm nay. Tôi biết từ tin tức.
hôm nay tôi đến để tạm biệt. Wayo, nhanh chóng hồi phục. Khi sức khỏe khá hơn, cha lên kế hoạch cảm ơn bạn và gia đình tại Madeline. Có nghĩa tôi vẫn có cơ hội gặp lại cô sao? Nếu cô đến Madeline, cô sẽ gặp ta. Công chúa Catherine trả lời mà không muốn tạo hy vọng nhiều cho Wayo, chỉ có thể nói hiện tại. Dù cảm thấy nhớ quá khứ nhưng tương lai vẫn là chuyện xa. Tôi sẽ nhanh chóng hồi phục để gặp cô tại Madeline. Chị hai. Cha, Karel. Wayo nhìn trong sự tiếc nuối khi tay Catherine bị kéo ra khỏi tay cô nhanh chóng. Công chúa Catherine lo lắng rõ ràng qua nét mặt và hành động, lùi xa đủ khoảng cách. Chào đức vua Arthur, hoàng tử Karel. Không cần mà, Wayo. Chúng ta biết cô chưa hồi phục. Tôi đã khá hơn nhiều. Ngày mai bác sĩ cho phép về nhà. Chính Wayo đã cứu chị tôi, cảm ơn bạn bảo vệ cho chị an toàn và trở về Madeline xứng đáng. Việc bảo vệ Blue bảo vệ công chúa Catherine, tôi vui lòng và tự nguyện. Viên cảnh sát cúi chào hoàng tử Karel và vua Arthur. Catherine đứng lặng nghe, tạo cơ hội để cha và em nói chuyện với Wayo. Chúng tôi dự định đón Wayo và gia đình đến Madeline làm khách. Tôi rất vinh dự trở thành khách của đức vua Arthur và hoàng tử. Sao, con gái nghĩ tốt không khi đón Wayo đến Madeline cảm ơn họ? Con nghe theo ý cha. Vậy thì quyết định thế. Hẹn gặp lại ở Madeline, Wayo. Cúi chào vua Arthur, hoàng tử Karel. Wayo cúi đầu chào hoàng gia Delena rời đi. Đến người cuối cùng cô nhìn, công chúa Catherine không nhìn lại. Tôi cúi chào công chúa Catherine. Dù gần chỉ cách tay với. Khoảng cách chúng tôi bây giờ nhiều vô kể.